you, and it would never be the same. It felt like I knew that I always loved you from the moment I heard your name. Giây phút ấy thật tuyệt vời, khoảnh khắc ta có nhau trong đời. Yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi, dù cho trái đất có vỡ đôi. Rồi bời để anh được thấy em luôn mỉm cười, và hãy luôn siết chặt tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be waiting to make that vow that I'll be by your side. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bởi quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng ngân ngang bưng theo cao châu.
sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy chúc bơ lâu. Dừa đã cùng em tươi vườn trâu, nghiêng nắng hàng câu xanh rạp rào. Bên giàn thiền lì bên khóm mai, ngày xuân nắng hạ cùng em ăn ma. Sẽ có một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nỗi ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thay. Em ơi dù xa cách mặt lòng cõng phù lòng. Anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi buổi trầu cây và hỏi buồng câu, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng lén lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em về. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dù hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoài thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng đôi mình.
mấy năm trời mà sao anh vẫn chưa ngỏ lời cùng em xây mộng lứa đời. Giờ thì anh nơi tin sao, chừng nào đôi ta cưới nhau, hay là anh sang nhà em tính chuyện đôi mình. Chọn ngày anh qua rước dâu, ba mẹ em không khó đâu, mâm trà khay rượu thêm vài miếng cao. Ông ta bà nguyệt đã nói cho nhìn ta thành đôi, giấc mơ tuyệt vời sẽ hạnh phúc trong đời. Mai đây em sẽ cố gắng cùng anh chăm lo tương lai, đến khi tóc xanh thay màu miếng sao mình còn yêu nhau. Oh yeah. Em ơi anh muốn nói anh yêu em nhưng mà không dám nói, chờ ngày về đám hỏi là nói anh yêu em như con sông yêu cánh đồng. Trầu cao xe hoa đưa người ta đi về nơi la la la. Anh muốn nói là vui quá đa la la la. Yêu yêu là yêu suốt đời, yêu là yêu hết mình, cùng trọn vẹn giữ tình chứ tình chứ tình. Vui vui là vui quá đa, vui là vui quá xa, vì mình ở chung nhà. Đóng phòng ăn ai lo cúc lo cài kiếm tiền nuôi con.
lại kèm vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chí cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu lại đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Ra mắt thư bà thư má chuyện của chúng ta. Giờ chỉ cần em gật đầu đồng ý, dầu sang phú quý không hứa à nha. Chỉ có sẵn đây một thằng rể quý, không hề gái gú hút thuốc và men. Anh 30 thì em cũng 23 rồi, chẳng chờ gì nữa tính chuyện mình đi thôi. Kiếm ông thầy nội cậu ngày hay hay, dẫn hai bà má con dế mình đi coi. Thương em thì trên đời ai bằng anh đâu, chuyện giặt giũ cơm nước anh lo hết. Dù mệt mỏi kiếm tiền phải tranh nhau, nhưng mà bước về nhà thấy em vui như tớ. Thì tất cả đường ngoài thì tất ngoài ra còn có một số vấn đề
những người mà tôi thích được như là khi mà ta vừa lên chuyên đề rất là hay. Chẳng mong cao xa, chẳng mang quyền quý, chỉ mong bên đời có em giải kề. Thế nhân gian chuẩn, thân anh gian khó, nhưng khi có em bên đời cuộc đời an nhiên. Em hiền ngoan dễ thương nết na, anh tính trai hiền lành thật thà. Bao ngày qua có nhau anh như trắng già. Mong ngày mai khó khăn sẽ qua, anh sẽ thưa má ba sang nhà. Mang trầu cao bước qua sáng nhà ngõ cười. Rồi ngày mai anh sẽ về thưa mẹ cha để rước em về làm dâu nhà anh. Xây một túp lều tranh hay quá tim vàng. Rộn ràng đôi tim thành đôi, dù nghèo nhưng có nhau. Mai không thấy lòng cho đến bắt đầu trăm năm hạnh phúc. Anh miền Tây chân chất cái thiệt thà. Em hiền lành có nét kiêu xa. Mai anh dẫn ba má qua nhà em để làm lễ kết tình thông gia. Anh thương em là thương thiệt lòng. Em gì ơi em có chịu không? Anh nói một là một chứ không có lằng quăng. Em mà cứ ngó lơ là anh đây là cằn nhằn. Anh thương em là thương cái tính tình. Mình sống với nhau trông thật là lung linh. Bạn bè của anh nó đã có đôi có cặp. Cuối năm mình ráng làm cái đám cưới thật linh đình. Hướng vào nhà em thì rẽ trái trăm đường, nhưng đôi mắt của anh thì lại chẳng tỏ tường. Anh rẽ phải qua cái hướng tỏ tình. Em mà đồng ý thì năm sau có thằng cu tí nói giỏi tông đường. Trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này.
hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Chào
và chú rể bước đến làm lễ. Chúc một lạy nhất bái cha mẹ, hai lạy nhị bái cao đường, lạy thứ ba phu thê giao bái, thế là đôi ta đã được của chung một giường. Hai họ phía dưới nhìn nhau, miệng tươi cười chúc phúc từng câu, nhìn em hạnh phúc khóe mắt lệ cây. Ngày hôm nay chính ta đã được làm cô dâu. Tiếng nhạc đen quen, từng lời ca hát, nhà ta đứng nhảy vui cứ như là xuân sen. Mình đứng qua bằng bên đây nè, đôi bằng bên đó là từng ly rượu mời mừng hạnh phúc đôi ta. Nhà quý hôm nay ta quý hơn bạc vàng, làm anh hạnh phúc khi mà cưới được nàng. Tình đôi ta sẽ mãi không đổi giác, anh chỉ muốn sau này ta có cho con một đàn em. Tìm đường đến xa rồi chẳng
để làm cái điều tôi nhờ tôi nhận được cái điều mà mình chưa để mình ghi nhớ anh không tôi đã đọc cái sự của tôi luôn tôi và bạn là những tình yêu của tôi cũng trong ngày này hôm nay chúng ta nhìn đồng đến đây để một bạn thời gian này để mình xin kính của ta tôi và những cái tình yêu về hình mình để mong ngày này một người hôn nhân xin những lời cảm tạ điều gắn những đầu mà Thiên Chúa đã truyền dạy hãy thả kiểm cha mẹ và phụng sự tại ngài khi còn sống cũng như khi qua đời luôn khỏi xin lệ và luôn luôn xin Chúa ơi giúp lần cho đời nuôi con bao ngày buông toàn con xin đến lòng người an vui có ơn trời và ơn cha hồn ngoan lời mẹ Maria ngày xưa tại thị trấn Tân Nam mẹ đã làm đẹp là để cho cô thanh hôn được đáp ứng nhu cầu hôm nay không phải thị trấn Tân Nam xin mẹ để nhận ra cho tôi là mau bỏ ngày thành hôn trong tương lai sắp tới xin mẹ sờ đầu cùng Chúa sẽ được con để đời con luôn vui sau những bạn yên luôn có nghe nhiên nhân sâu vì mẹ trong mẹ được mẹ thống tình chia sẻ lên đường
mình say nắng biết bao lần đây, cho anh ngất ngay đồng, cho tim anh trần trơn trầm nhớ mong chờ tổn thương. Đám cưới bên đàn tưng bừng làm anh thấy xôn xao, cố gắng anh cày năm nay để năm sau cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp coi mắt em rồi, mâm trái cây trầu cao chúng ta cùng gần nhìn. Có phải em là mưa sao nào phải gió bay qua, có phải em là sương mơ mà dần kín lối đi, làm anh say nắng biết bao lần đây, cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh tròn thương tròn nhớ mong chờ thôn thương. Đám cưới bên làng tưng bừng làm anh thấy xôn xao, cố gắng anh cày năm nay để năm sau cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp coi mắt em rồi, mâm trái cây trầu cao chúng ta cùng gặp nhìn. Họ luôn mong muốn con mình trưởng thành và yên bề gia thất. Họ luôn lấy niềm vui của con cái làm niềm hạnh phúc to lớn cho cuộc đời của mình. Chính vì vậy mà ngày hôm nay, thân sinh phù mẫu của chú rể và thân sinh phù mẫu của cô dâu, họ đã kết tình thông gia để cho hai bạn nên duyên vợ chồng. Và ngay lúc này đây, và tất cả những gì trân trọng nhất, cho phép ban tổ chức xin được trân trọng mời lên sân lễ hai bên gia đình. Vâng, xin được mời bố mẹ của cô dâu cùng với vị đại diện của bên gia đình nhà gái. Kính thưa quan viên hai học, tôi xin được đại diện cho đàn gái trực tiếp xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của thân tộc nội ngoại quý khách của hai bên gia đình đã trở về với gia đình của tôi trong ngày đính hôn hôm nay. Trước đây thân tình lúc quê mẹ đã nói con đường này tôi đã đi lại lắm lần, nhưng lần này tự nhiên tôi thấy lạ. Tôi cũng đã tham dự nhiều đính hôn, nhưng mà đính hôn hôm nay có cái lạ là bàn tiệc đã miệng rồi mà được lên đây là rất là, nhưng mà thà như giọt mưa và thà như giọt mưa rơi trên tường đá vẫn còn để nói vài lời. Kính thưa quý vị, ngôn ngữ tình yêu được ẩn chứa trong cửa ốc và con tim được diễn tả qua ánh mắt và nụ cười, qua bao thế hệ có biết bao thi ca tác phẩm đề cập đến tình yêu, nhưng không một ai nói đúng và hết ý nghĩa của tình yêu.
Nhưng mà có một điều tương đối đúng là trong tình yêu có những cản trở, có những khác biệt, nhưng rồi sức mạnh của tình yêu đã trải qua tất cả, vượt thẳng tất cả để rồi hôm nay trở về với nhau. Mà chứng kiến đôi tình yêu của chúng ta đây, Ý Nhi và Minh Hảo đã nên duyên, chưa phải vợ chồng nhưng mà sắp sửa giao kết vợ chồng sắp tới trong một tương lai. Vậy đại diện cho nhà gái, chúng tôi xin cầu chúc cho hai cháu nhanh chóng phải kết ước một cái gia ước thật bền chặt trong ngày hôm nay để cho đôi bạn và chú bạn chúng ta thêm một lần gặp gỡ. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, kính thưa quý vị, vừa rồi tất cả chúng ta cùng đoàn thanh tra vị đại diện của bên gia đình nhà gái đã có đôi lời chân thành gửi tới cho toàn thể quý vị con khách. Nhưng để đáp tỏ lại của tấm lòng của bên gia đình nhà gái thì sau đây ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời đại diện của bên gia đình nhà trai cũng sẽ có đôi lời. Vâng, xin được mời chú ạ. Lời nói đầu tiên thì đại diện họ nhà trai cũng có đôi lời gửi đến họ nhà gái, mà đặc biệt là anh chị xui. Thì với sự chào đón của họ nhà gái đối với họ nhà trai thì đại diện họ nhà trai là cảm thấy rất là vinh hạnh và gửi đến lời trân trọng và cảm ơn làm chị rất nhiều. Dạ, dạ xin hết. Vâng, xin được cảm ơn những lời cảm ơn chân thành nhất đến từ hai vị đại diện rất là nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, và người ta vẫn thường nói rằng vâng thôi thì nén bạc 10 đó bằng lời nói của người cho ta, thương con chỉ có đôi lời để con làm vốn xây đời tương lai. Vâng, một chút tấm lòng nhân hậu của hai bên gia đình, của người dân Việt Nam chúng ta bước vào ngày lễ trọng đại, ngày lễ đính hôn của cô dâu Ý Nhi, tránh chuyên cùng chú rể Minh Hảo về cách được hoàn tất. Vâng, kính thưa quý vị, và trên bàn tiệc của chúng tôi đã sẵn sàng những ly bia. Cầm tay gần lại, chú rể cầm tay bên đây. Ok, thưa quý vị, và xin được thay lời cho hai bên gia đình, xin được mời quan viên hai họ cùng toàn thể quý vị quan khách, chúng ta hãy nâng những ly bia, ly nước ngọt của mình thật cao và hô thật là lớn để cho những lời chúc mừng tốt đẹp nhất dành tặng cho buổi tiệc đính hôn ngày hôm nay. Con tim
mãi tương tư mình em mà thôi. Hay nói nhẹ đẹp em cơ mà anh cưng em quá xa, cưng là cha bé nguyên cục cà ra to bự cà ba luôn nha. Em ơi trời xanh đã có mây, còn trong tim của anh thì có em này. Trăm năm mà biển sâu hoa luôn dâu, tình anh chẳng đổi màu. Bé ơi bé à, nhìn về anh ơi tình yêu anh bao la, biển trời rộng lớn anh thầy đã nói thương em là thương. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
quê mình quanh co, ghé buồn xuôi theo gió, tâm liều tranh nho nhỏ nhưng mà hạnh phúc chúng mình to to. Về nhà cùng em đi, có dàn bông thiên lý, nghe hợp tình hợp ý thì thôi ta chốt chứ còn chờ thêm gì. Thương là thương anh nhiều nà, anh đâu cần chi phải lo, mơ làm chi hỡi bạc vàng, chỉ mong cho tám no. Cây cầu tre bên hàng dừa, bên nhau ngày sau ấm êm, bao mộng mơ xây giấc gối đầu bên nhau mỗi đêm. Giấc mộng xây ta đưa nhau về một tấm liều tranh chung tay giải kề, mang sắc son câu thề duyên tình quê bao năm nồng ấm. Kìa hàng cao xanh khi đêm trăng về mặt hồ long lanh, nghe sao yên bình em mang chân tình một lòng yêu anh. Khúc nhạc vui ta nâng ly rượu mừng kết thành đôi, anh đưa em về nhà tiền pháo tay chúc mừng, sang năm sau có thêm thằng bé. Cuộc đời tựa như mơ mộng vàng mình dệt nên thơ, con cá rô lên bờ bao nhiêu năm chờ kết chặt dây thơ. Con gà trống gáy anh xách cây cuốc để mà đi ra đồng, người nông dân chăng lắm tay bùn nhưng mà đã yêu ai thì chỉ có một lòng. Em đừng có lo cái số mình khổ nè, ruộng dương có cánh cò bay bay, thương em cái nét mộc mạc em cười một cái là bao người say say. Cầu hò điệu lý tình ca ta đưa nhau về mảnh đất phù sa, thương là thương quá xa em ơi, mình thưa là thưa ba má, cho trọn ngành nghĩa thành đôi, anh đây xin thầy chỉ có mình thôi. Yêu là anh phải cưới chứ đâu có nào chọc lưỡi đầu môi. Thương là thương anh nhiều nà, anh đâu cần chi phải lo, mơ làm chi hỡi bạc vàng, chỉ mong cho tám no. Cây cầu tre bên hàng dừa, bên nhau ngày sau ấm êm, bao mộng mơ xây giấc gối đầu bên nhau mỗi đêm. Giấc mộng xây ta đưa nhau về một tấm liều tranh chung tay giải kề, mang sắc son câu thề duyên tình quê bao năm nồng ấm. Kìa hàng cao xanh khi đêm trăng về mặt hồ long lanh, nghe sao yên bình em mang chân tình một lòng yêu anh. Khúc nhạc vui ta nâng ly rượu mừng kết thành đôi, anh đưa em về nhà tiền pháo tay chúc mừng, sang năm sau có thêm thằng bé. Cuộc đời tựa như mơ mộng vàng mình dệt nên thơ, con cá rô lên bờ bao nhiêu năm chờ kết chặt dây thơ. Nên đôi đâu có gì vui hơn người ơi, nhà trai bên gái đông đầy, bạn bè muôn hướng sừng dày, vì những ngày tân hôn mừng hạnh phúc rộn ràng. Lịch lãm đẹp trai đâu ai ngoài chú rể là anh, xin thừa tiền nha em chính là cô dâu giờ đây. Rùa hoa mang hoa cây trầu, tình thông gian sẽ như một, vì mình nguyện thương nhau mẹ cha cũng yên lòng. Năm sau tính chuyện phát thiệp thôi nôi, chúc mừng cô tí chào đời, thôi thì mời hết khách hôm nay. Năm hai tới đợt bánh bèo sinh ra, mình mời thêm lần nữa, đến khi nào đủ đội bóng thôi. Giờ uống càng ly giao bồi này ta sẽ thành đôi, nghĩa tình phu thê luôn dịu dàng để mãi bền lâu. Mừng kêu nhau tiếng vợ chồng, một lòng chung thủy tơi già, dù ngọt bùi cao sang dù màn đắng cơ hàng. Mơ ước đâu cao, nay được nên đôi đâu có gì vui hơn người ơi. Nhà trai bên gái đông đầy, bạn bè muôn hướng sừng dày. Người
con thương đời, cho nhau niềm vui đến tìm yêu sáng người, cho nhau hương bằng môi nằm, cho nhau nụ hồng con tình yêu thôi thôi, sẵn năm cho đời một linh mừng, con đừng đầm lòng là một bé cạnh là ông kê xanh năm nay xuống trời, anh năm nay ơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời, em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ở đâu anh mang trâu cá quan nước châu luôn, mai đi ta sang giàu quá xa to tôi chỉ có đau muốn thắm thì ngay xe mặn nồng yêu thương lắm hơn mong vì thì còn chẳng chờ chi nữa ngày mình bên nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lấy chồng. Như ngần ấy năm trôi nhần nhàng đôi môi, giờ thì đang màu tình lang nhôi. Phải buồn rầu sắp sinh nhạc nóng đưa anh chưa có hứa cho em nhiều đâu. Na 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 na, đưa đang thân tình yêu này tới chưa qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhẹ mà em ở đâu anh mang trong cả quan trước giao luôn. Mai để ta sang giàu qua xa to thật có đau muốn thắm thì con sẽ bằng lòng yêu thương lắm hơn mong đi thì con chẳng chờ gì nữa ngày mình bên nhau. Tới ngày là đưa nàng về chinh rồi mà còn cô phương gì nữa.
mà bây giờ là chính thức là cha mẹ nha. Rồi gọi cha cái đi, nó không có nhầm được. Rồi bây giờ là cúi đầu là thưa cha cái. Ừ. Cha bây giờ nè, nói với dâu luôn. Phải là tục đạo vậy. Hôm nay được cái lễ mà nó tương đối coi như là thành công thì nói thật với con là cha bị mất hơn 10 kg. Về sau chăm lo mừng ăn cho em một đời bình yên, thề nguyện một cậu bên nhau dài lâu trăm năm đâu có muôn phiền. Hôm nay mình làm đám cưới, sang năm mình làm thôi nôi, dấu môi rượu hồng trên môi rằng lòng đầu bạc em ơi. Từ hồi mà quen em cuộc đời này vui thêm, má ba cứ mong sớm hôm ngóng trông có con dâu hiền. Nhìn người ta bên nhau mà lòng anh nôn nao, em ơi anh tin tin năm sau sẽ tới đôi mình. Chần chờ làm chi à, thôi cùng nhau tay nắm vai kề, rồi anh nhờ mai mối mang cầu cao sang rước em về. Dẫu cho nhân gian còn bao nhiêu điều thay đổi, nhưng lòng này xin thương mình em thôi. Từ giờ về sau chăm lo mừng ăn cho em một đời bình yên, thề nguyện một cậu bên nhau dài lâu trăm năm đâu có muôn phiền. Hôm nay mình làm đám cưới, sang năm mình làm thôi nôi, dấu môi rượu hồng trên môi rằng lòng đầu bạc em ơi. Alo alo, bên phải bên phải, ai bên phải giơ tay giơ tay. Bên trái bên trái, ai bên trái giơ tay giơ tay. Lâu lâu đám cưới mới có dịp bên nhau đông vui, vậy thì đưa đây ly rượu rồi 3 2 1 anh em theo tôi. Câu đầu tiên chúc cô dâu chú rể đồng tâm vĩnh kết mặt đầu nghĩa phu thề. Câu thứ hai dù mai sau khốn khó xin một đời gắn bó chắc quên câu ước thề. Tu trăm năm thì mới được chung thuyền, mà tu ngàn năm mới đặng sự tình duyên. Này, phụng long về chung lối buồn vui sớm tối, mà tối nay về điểm tiền nhà làm chi à, thôi cùng nhau tay nắm vai kề, rồi anh nhờ mai mối mang cầu cao sang rước em về. Dấu cho nhân gian còn bao nhiêu điều thay đổi, nhưng lòng này xin thương mình em thôi. Từ giờ về sau chăm lo mừng ăn cho em một đời bình yên, thề nguyện một cậu bên nhau dài lâu trăm năm đâu có muôn phiền. Hôm nay mình làm đám cưới, sang năm mình làm thôi nôi, dấu môi rượu hồng trên môi rằng lòng đầu bạc em ơi. Từ giờ về sau chăm lo mừng ăn cho em một đời bình yên, thề nguyện một cậu bên nhau dài lâu trăm năm đâu có muôn phiền. Hôm nay mình làm đám cưới, sang năm mình làm thôi nôi, dấu môi rượu hồng trên môi rằng lòng đầu bạc em ơi. Quên em cuộc đời này vui thêm, má ba cứ mong sớm hôm ngóng trông con dâu hiền. Nhìn người ta bên nhau và lòng anh nôn nao, em ơi anh tin tin năm sau sẽ tới đôi mình. Chần chờ làm chi à, thôi cùng nhau tay nắm vai kề, rồi anh nhờ mai mối mang cầu cao sang rước em về. Dấu cho nhân gian còn bao nhiêu điều thay đổi, nhưng lòng
thưa mẹ cha, cho tụi con cất duyên cao trầu. Thiệp Hồng đưa lối, mai này em được làm cô dâu. Hai đứa thương nhau thật lòng, có hứa trăm năm mặn nồng. Dệt mộng uyên ương trọn đời nên nghĩa giữa chồng. Ngoài kia dương nho đời trai, anh chớ lo chi có em kề. Chờ anh mang cầu cao bước qua trước em về nhà, là đẹp tình duyên lứa đôi, tình yêu đậm đà. Mình nghèo mà thương mến nhau, dù mưa hay nắng trước sau, chẳng đổi thay lòng dành trọn quý chúng mặn nồng. Một đời với nhau, một lòng trước sau, cùng bên nhau sắc son. Anh mang cầu cao bước qua trước em về nhà, là đẹp tình duyên lứa đôi, tình yêu đậm đà. Mình nghèo mà thương mến nhau, dù mưa hay nắng trước sau, chẳng đổi thay lòng dành trọn quý chúng mặn nồng. Anh mang cầu cao bước qua trước em về nhà, là đẹp tình duyên lứa đôi, mình nghèo mà thương mến nhau, dù mưa hay nắng trước sau, chẳng đổi thay lòng dành trọn quý chúng mặn nồng. Một đời với nhau, một lòng trước sau, cùng bên nhau sắc son.